Cập nhật căng thẳng ở châu Âu. Theo ba quan chức Mỹ, Nga có thể đứng sau vụ rò rỉ tài liệu quân sự mật. Nga phản ứng gì về vụ rò rỉ tài liệu mật của NATO về Ukraine? Quan chức Ukraine cho biết lực lượng Nga đang đầu hàng với tốc độ chóng mặt. Giữa lúc ấy, phía Nga dự đoán thời điểm Ukraine tăng cường tấn công trong xung đột. Ở diễn biến khác, Triều Tiên thử vũ khí sóng thần mới giữa lúc phô trương lực lượng trước Mỹ-Hàn. Indonesia bắt giữ người đàn ông giết 12 người với kế hoạch nhân tiền. Các nhà hoạt động môi trường chắn ngang đường cao tốc ở Thụy Sĩ, yêu cầu chính phủ hành động. Hàng ngàn nông dân biểu tình khắp Romania về ngũ cốc giá rẻ của Ukraine. Theo bà Phin, các ngân hàng Đức vấp phải làn sóng khiếu nại từ người tiêu dùng. Trung Quốc chi 240 tỷ đô la để giải cứu các khoản vay thuộc dự án vành đai và con đường. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui khi được gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế. Những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Sky News ngày 8 tháng 4 trích lời các quan chức Mỹ cho biết có khả năng Nga hoặc các cá nhân thân Nga đứng sau vụ rò rỉ tài liệu mật của Mỹ và NATO về kế hoạch giúp Ukraine mở cuộc tấn công mùa xuân. Ba nguồn tin trong cuộc nói với Reuters rằng các tài liệu dường như bị thay đổi để làm giảm số thương vong của lực lượng Nga ở chiến trường. Theo Sky News, nhiều chuyên gia phương Tây cũng đưa ra phỏng đoán tương tự. Tuy nhiên, các quan chức Mỹ nhấn mạnh đánh giá của họ là không chính thức và không liên quan đến cuộc điều tra của Lầu Năm Góc. Lầu Năm Góc đã từ chối bình luận về tính xác thực của các tài liệu bị rò rỉ. Việc rò rỉ các tài liệu nhạy cảm như vậy là rất bất thường và sẽ tự động kích hoạt một cuộc điều tra, theo Sky News. Phó thư ký báo chí của Bộ Quốc phòng Mỹ, Sabrina Singh cho biết, Lầu Năm Góc đã nhận được báo cáo về các bài đăng trên mạng xã hội và đang xem xét diễn biến trên. Được biết, các tài liệu bị lan truyền trên mạng xã hội và dường như được phân loại là mật và tuyệt mật. Một trong những tài liệu bị rò rỉ tiết lộ, có 16.000 đến 17.500 binh sĩ Nga đã tử trận trong chiến dịch quân sự ở Ukraine. Tuy nhiên, Mỹ tin rằng con số thực tế cao hơn nhiều, vào khoảng 200.000 người thiệt mạng và bị thương, các quan chức Mỹ cho biết. Phản ứng về vụ rò rỉ tài liệu mật của Mỹ, theo người phát ngôn Điện Kremlin, đây là bằng chứng cho thấy Mỹ và NATO đang can dự trực tiếp hoặc gián tiếp vào cuộc xung đột ở Ukraine. Mức độ can dự này đang tăng dần. Chúng tôi luôn theo dõi quá trình này. Tất nhiên, điều đó làm tình hình phức tạp hơn, nhưng không ảnh hưởng đến kết quả cuối cùng của chiến dịch quân sự. CNN dẫn lời ông Dmitry Peskov phát biểu ngày 7 tháng 4. Theo New York Times, Lầu Năm Góc đã mở cuộc điều tra về vụ rò rỉ tài liệu mật liên quan đến kế hoạch của Mỹ và NATO nhằm giúp Ukraine mở cuộc phản công chống lại Nga. Trong đó có nội dung chi tiết, tiết lộ kế hoạch vận chuyển vũ khí, sức mạnh tấn công của các tiểu đoàn Ukraine, cùng nhiều thông tin nhạy cảm khác. Các nội dung trong tài liệu đã được tổng hợp ít nhất trong vòng 5 tuần, lần cập nhật gần nhất là vào ngày 1 tháng 3. Một thông tin trong số đó tóm tắt lịch trình huấn luyện cho 12 lữ đoàn chiến đấu của Ukraine, trong đó có 9 đơn vị được lực lượng Mỹ và NATO đào tạo. Cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine, Mikhail Podolyak, ngày 7 tháng 4 viết trên Telegram rằng dữ liệu bị rò rỉ không liên quan đến thực tế và kế hoạch của Kiev. Newsweek ngày 7 tháng 4 dẫn lời Tổng cục Tình báo Ukraine cho hay ngày càng nhiều binh sĩ Nga đầu hàng trong cuộc chiến diễn ra ở nước này. Bộ Quốc phòng Ukraine tuyên bố sự gia tăng mạnh mẽ là do kế hoạch về cuộc phản công mùa xuân sắp tới của Kiev. Vitaly Matvienko, người phát ngôn của đường dây nóng Tôi Muốn Sống, cho biết số lượng đơn xin đầu hàng của các binh sĩ Nga đang tăng gấp đôi so với tháng trước lên 3.000 đơn. Tôi Muốn Sống là một dự án được điều hành bởi Trung tâm Điều phối Đối xử với tù nhân chiến tranh, với sự hỗ trợ của Bộ Quốc phòng Ukraine và Tổng cục Tình báo. Dự án bắt đầu vào tháng 9 năm ngoái để khuyến khích các thành viên quân đội Nga bảo vệ mạng sống bằng cách từ bỏ chiến đấu cho Moscow trong cuộc chiến. Chiến dịch phản công của Ukraine chưa bắt đầu, nhưng tác động của nó đã thấy rõ. Sự lựa chọn của một người lính Nga trong chiến tranh rất đơn giản, tử trận hoặc bị bắt. Tuy nhiên, hàng loạt các sự kiện bất ngờ chớp nhoáng có thể thay đổi mọi thứ. Newsweek trích tuyên bố của Bộ Quốc phòng Ukraine cho hay, hiện phía Nga chưa bình luận về tuyên bố trên.
Một thượng nghị sĩ Nga ngày 7 tháng 4 cho biết quân đội Ukraine sẽ cố gắng tăng cường các hoạt động tấn công trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 10, khi các thiết bị phương Tây mà họ sử dụng ít nhất có thể có hiệu quả ở một mức độ nào đó. Chiến thuật chờ đợi của Ukraine là do các thiết bị quân sự phương Tây không phù hợp để sử dụng chiến đấu trong điều kiện lầy lội. Điều này cho thấy Ukraine sẽ cố gắng tiến hành tấn công từ tháng 5 đến tháng 10, khi thiết bị của họ ít nhất có thể hoạt động hiệu quả. TASS dẫn lời người đứng đầu Ủy ban của Hội đồng Nga về Quốc phòng và An ninh, Vitko Bandarev. Ông khẳng định Nga sẵn sàng đối mặt với bất kỳ thách thức nào từ kẻ thù. Kẻ thù sẽ bị đánh bại, Nga sẽ chiến thắng và đưa ra các điều kiện hòa bình vì an ninh, hạnh phúc và sức khỏe người dân. Đây là một trong những nhiệm vụ chính mà quân đội Nga đang phải đối mặt vào lúc này, vị quan chức Nga nói thêm. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken chia sẻ với truyền thông Đức ngày 7 tháng 4 rằng quân đội Ukraine có thể tiến hành một cuộc tấn công trong những tuần tới. Cũng nói về xung đột ở Đông Âu, Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva hôm thứ Năm 6 tháng 4 đã tìm cách đưa Nga và Ukraine xích lại gần nhau trong các cuộc đàm phán hòa bình. Tổng thống Nga Vladimir Putin muốn điều gì? Ông ấy không thể chiếm giữ lãnh thổ Ukraine. Và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky không thể có mọi thứ mà ông ấy yêu cầu. Đây là một vài điều mà chúng ta nên đặt trên bàn nghị sự. Reuters dẫn lời Tổng thống Brazil tuyên bố. Nhà lãnh đạo dự kiến sẽ thảo luận về Ukraine và Nga với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong chuyến thăm dự kiến tới Trung Quốc vào ngày 14 tháng 4. Ông cho biết Trung Quốc có một vai trò quan trọng trong các cuộc đàm phán hòa bình tương lai. Ông Lula còn đề xuất thành lập một câu lạc bộ hòa bình gồm các nước làm trung gian cho các cuộc đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine. Vấn đề là Brazil không có vị thế phù hợp để có thể tác động đến cuộc xung đột này, cũng không được nhiều người coi là trọng tài trung lập vì là thành viên của BRICS, nhóm gồm Nga, Trung Quốc, Ấn Độ, Nam Phi. Tờ Wall Street Journal ngày 7 tháng 4 dẫn nguồn thạo tin cho biết Bộ Thương mại Mỹ đang cân nhắc các hành động chống lại công ty an ninh mạng Kaspersky Labs của Nga theo các quy tắc bảo mật trực tuyến. Chính quyền của Tổng thống Biden đã tăng cường điều tra an ninh đối với phần mềm chống virus của Kaspersky Labs vào năm ngoái, khi lo ngại gia tăng về các cuộc tấn công mạng của Nga. Các cơ quan quản lý của Mỹ đã cấm chính phủ liên bang sử dụng phần mềm Kaspersky. Bộ Thương mại Mỹ cam kết thực hiện đầy đủ quyền hạn để bảo vệ dữ liệu nhạy cảm của người Mỹ và hợp tác với Quốc hội để đối phó với các rủi ro gia tăng. Theo Reuters, hiện Kaspersky Labs chưa bình luận về thông tin trên. Thông báo xuất hiện sau khi Mỹ ban hành luật mới cho phép Nhà Trắng cấm ứng dụng TikTok của Trung Quốc, cũng như các công nghệ nước ngoài khác có thể gây rủi ro cho an ninh quốc gia. Ở diễn biến khác, TASS ngày 7 tháng 4 dẫn lời một chuyên gia nhận định chuyến thăm Trung Quốc của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen có thể giúp cải thiện quan hệ giữa Bắc Kinh và EU, vốn bị ảnh hưởng bởi đại dịch và xung đột ở Ukraine. Các chuyến thăm của các nhà lãnh đạo Pháp và EU rất quan trọng và được coi là rất thành công. Tờ Hoàn Cầu Thời báo dẫn lời ông Wang Yiwei, Giám đốc Viện Quan hệ Quốc tế tại Đại học Nhân dân Trung Quốc bình luận. Theo chuyên gia này, chừng nào châu Mỹ không theo Mỹ, không tham gia vào cuộc chiến tranh lạnh mới do Mỹ khởi xướng, thì quan hệ Trung Quốc-châu Âu sẽ trở lại quỹ đạo đúng đắn. Ông Wang Yiwei tin rằng các chuyến thăm của Tổng thống Pháp và Chủ tịch Ủy ban châu Âu báo hiệu quan hệ Trung Quốc-châu Âu đã sẵn sàng thoát khỏi cái bóng của Covid-19 và cuộc khủng hoảng Ukraine. Chuyên gia chỉ ra rằng các nước châu Âu đã được thông tin về sự phát triển hiện tại của Trung Quốc. Chính họ đã thấy Trung Quốc sẵn sàng đóng vai trò tích cực trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine. Truyền thông Triều Tiên ngày 8 tháng 4 thông báo nước này đã tiến hành cuộc thử nghiệm khác đối với vũ khí không người lái tấn công dưới nước có khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Đây là động thái mới nhất nhằm phô trương lực lượng chống lại liên minh Mỹ-Hàn, Reuters bình luận. Cụ thể, Triều Tiên đã thử nghiệm một loại vũ khí không người lái tấn công dưới nước có khả năng mang đầu đạn hạt nhân, có tên là HL-2, hơn một tuần sau khi tiết lộ hệ thống vũ khí HL-1 theo Reuters. HL trong tiếng Triều Tiên có nghĩa là sóng thần. Loại vũ khí mới được thiết kế để thực hiện những cuộc tấn công ngầm trong vùng biển của địch. Các nhà phân tích cho rằng Bình Nhưỡng đang thể hiện khả năng triển khai vũ khí hạt nhân đa dạng của nước mình trước Washington và Seoul, mặc dù họ nghi ngờ liệu vũ khí mới nói trên đã sẵn sàng để được triển khai hay chưa. Trong cuộc thử nghiệm hệ thống vũ khí chiến lược dưới nước từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 4, truyền thông nhà nước KCNA cho biết vũ khí không người lái đã di chuyển 1.000 km dưới nước trong 71 giờ 6 phút và bắn trúng mục tiêu mô phỏng thành công.
Cuộc thử nghiệm đã chứng minh một cách hoàn hảo độ tin cậy của hệ thống vũ khí chiến lược dưới nước và khả năng tấn công chí mạng của vũ khí này. KCNA nói thêm, Triều Tiên đã tăng cường các hoạt động quân sự trong những tuần gần đây, phản đối việc Mỹ và Hàn Quốc tiến hành các cuộc tập trận quân sự chung. Bình Nhưỡng đã tiết lộ các đầu đạn hạt nhân mới và phóng một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, có khả năng tấn công bất cứ nơi nào ở Mỹ, Reuters cho hay. Theo đài CCTV, tàu Hải tuần 6 của Trung Quốc đã đến eo biển Đài Loan vào khoảng 12 giờ ngày 6 tháng 4 để thực hiện hoạt động tuần tra và kiểm tra chung kéo dài 3 ngày ở khu vực. Hoạt động này được Cục Hải sự Phúc Kiến triển khai ở khu vực trung tâm và phía bắc của eo biển Đài Loan từ thứ Tư đến thứ Sáu tuần này. Đây là một phần trong kế hoạch công tác tuần tra hàng năm của Trung Quốc và có sự tham gia của nhiều tàu thực thi hàng hải do tàu Hải tuần 6 dẫn đầu. Một tàu tuần tra hàng hải lớn được triển khai ở eo biển Đài Loan. Việc tuần tra nhằm mục đích đảm bảo môi trường hàng hải và trật tự dọc theo một số tuyến đường tàu quan trọng và bận rộn qua eo biển Đài Loan, xử lý các vi phạm của tàu thuyền và ngăn chặn các vụ va chạm tàu thương mại và tàu cá. Tàu Hải tuần 6 có lượng choán nước 6.600 tấn, tốc độ tối đa 23 hải lý trên giờ và phạm vi hành trình 10.000 hải lý. Nó có thể di chuyển trên biển trong 60 ngày mà không cần nguồn cung cấp nhiên liệu bên ngoài, do đó có khả năng hoạt động tầm xa. Sáng thứ Tư, 5 tháng 4, tàu tuần tra đã khởi hành từ huyện Bình Đàm, tỉnh Phúc Kiến, đến gần nhất giữa Trung Quốc và đại lục với đảo Đài Loan. Việc tuần tra eo biển Đài Loan diễn ra trùng thời điểm với cuộc gặp của Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy và lãnh đạo đảo Đài Loan Thái Anh Văn ở ngoại ô Los Angeles vào ngày 5 tháng 4. Đây là cuộc gặp đầu tiên giữa lãnh đạo Đài Loan và Chủ tịch Hạ viện Mỹ trên lãnh thổ Mỹ, một động thái mà Bắc Kinh lên án mạnh mẽ suốt những ngày qua, đồng thời tuyên bố chắc chắn có biện pháp đáp trả. Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Yoav Gallant vừa tổ chức cuộc họp các quan chức quân sự liên quan một cuộc tấn công rocket từ Liban hôm 6 tháng 4. Ông Netanyahu cũng chuẩn bị tiến hành cuộc họp quan trọng với cơ quan an ninh Israel nhằm phản ứng với vụ tấn công rocket lớn nhất từ Liban kể từ năm 2006, khi Israel tiến hành cuộc chiến với phong trào Hezbollah được vũ trang mạnh mẽ. Quân đội Israel cho biết vừa qua 34 quả rocket đã được phóng từ Liban, trong đó 25 quả đã bị bệ phóng chống tên lửa vòng sắt đánh chặn. Dịch vụ xe cứu thương của Israel cho biết một người đàn ông đã bị thương nhẹ do mảnh đạn. Vụ việc xảy ra khi Israel phải đối mặt với áp lực từ cộng đồng quốc tế sau các cuộc đột kích của cảnh sát vào khu đền thờ Hồi giáo Al-Aqsa ở Jerusalem trong tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo. Năm nay trùng với thời điểm với ngày lễ vượt qua của người Do Thái. Hiện chưa có bên nào nhận trách nhiệm vụ tấn công rocket từ Liban nhằm vào Israel. Tuy nhiên, theo Reuters, một phát ngôn viên quân đội Israel đã đổ lỗi cho Hamas, nhóm vũ trang Hồi giáo kiểm soát dải Gaza. Theo Reuters, trích dẫn 3 nguồn tin an ninh khác, không phải từ Israel, cho biết các vụ tấn công vừa qua là do phe Palestine ở Liban gây ra, chứ không phải do Hezbollah thực hiện. Thủ lĩnh Hamas, Ismail Haniyeh, đang đến thăm Liban nhưng hiện giờ không có bình luận. Quân đội Liban và nhóm vũ trang Hezbollah cũng chưa bình luận. Chuyển sang một số tin tức kinh tế xã hội đáng quan tâm. Reuters đưa tin, cảnh sát Indonesia đã bắt giữ một người đàn ông vào đầu tháng này, với cáo buộc giết 12 người sau khi nhiều thi thể được phát hiện trong vườn nhà ông ta. Slamet Tohari, 45 tuổi, khoe với các khách hàng của mình rằng ông có thể làm tiền sinh sôi một cách kỳ diệu. Trước khi ông Tohari bị bắt, một người đàn ông tên là Pajanto được thông báo mất tích sau khi gặp ông ta để đòi lại tiền. Theo cảnh sát, ông Tohari đã hứa với các nạn nhân có thể nhân số tiền của họ từ 70 triệu rupiah, tức 4.600 đô la Mỹ, lên 5 tỷ rupiah. Tên này đã bị bắt nhiều lần vì tội làm tiền giả và phải ngồi tù vào năm 2019 với cùng cáo buộc. Các nhà hoạt động môi trường ngày 7 tháng 4 đã chặn tuyến đường chính dưới dãy núi Alpes, Thụy Sĩ, để yêu cầu các hành động khẩn cấp chống lại tình trạng nóng trên toàn cầu. Tuy nhiên, động thái đã khiến giao thông khu vực bị đình trệ. Video cho thấy những người biểu tình từ nhóm đổi mới Thụy Sĩ ngồi trên đường cao tốc, cầm biểu ngữ và chắn ngang con đường. Một tài xế tức giận đã giật phăng biểu ngữ. Một vài người khác được thấy đang tranh cãi cùng các nhà hoạt động. Theo Reuters, cảnh sát đã được gọi đến và giải tán nhóm người biểu tình. Đổi mới Thụy Sĩ đã trở lại trên đường phố, nhóm cho biết trên Twitter. Theo các nhà hoạt động, họ muốn chính phủ Thụy Sĩ xem xét vấn đề biến đổi khí hậu một cách nghiêm túc và cải tạo các tòa nhà trước năm 2035. Thụy Sĩ đang nóng lên với tốc độ cao hơn gấp đôi toàn cầu và các sông băng ở đây đang tan chảy nhanh chóng.
Đáp lại, chính phủ Thụy Sĩ muốn đầu tư 4,1 tỷ franc, tức 4,54 tỷ đô la Mỹ vào việc cải tạo các tòa nhà, hiện đại hóa cơ sở hạ tầng giao thông và các biện pháp khác để giảm một nửa lượng khí thải nhà kính trước năm 2030. Hàng nghìn nông dân đã biểu tình trên khắp Romania hôm 7 tháng 4 về tác động của việc nhập ngũ cốc Ukraine đối với thị trường, kêu gọi Ủy ban châu Âu can thiệp. Tại thủ đô Bucharest, khoảng 200 nông dân đã biểu tình bên ngoài trụ sở của Ủy ban châu Âu, mang theo những biểu ngữ như "Chúng tôi tôn trọng các quy tắc của EU, nhưng EU phớt lờ chúng tôi" và "EU, hãy chịu trách nhiệm, hãy hành động, hãy quan tâm." Nicu Vasile, người đứng đầu Liên đoàn các hiệp hội nhà sản xuất trang trại Romania cho biết, "Chúng tôi đang nói về sự cạnh tranh không lành mạnh trong cộng đồng châu Âu. Tôi biết những người nông dân Ukraine cũng cần bán nông sản của họ, nhưng đó là sự cạnh tranh không lành mạnh." Theo Reuters, làn sóng tức giận đang gia tăng giữa những người nông dân ở Trung và Đông Âu trước việc nhập khẩu ngũ cốc Ukraine với giá rẻ, cũng như được miễn phí hải quan đến giữa năm 2024. Điều này đã ảnh hưởng đến giá cả và doanh số bán hàng của các nhà sản xuất địa phương. Cùng với các cuộc biểu tình truyền thống, nông dân cũng thể hiện sự bất mãn bằng cách chặn giao thông và các trạm kiểm soát biên giới bằng máy kéo và xe tải trên khắp đất nước. Reuters ngày 6 tháng 4 trích dẫn dữ liệu cho thấy, đơn khiếu nại của người tiêu dùng về các ngân hàng và công ty tài chính khác ở Đức đã tăng 20% vào năm ngoái. Thống kê được công bố khi các cơ quan quản lý siết chặt các biện pháp nhằm củng cố niềm tin của người dân trong lĩnh vực này. BaFin, cơ quan giám sát tài chính của Đức, đã nhận được 15.000 đơn khiếu nại từ người tiêu dùng về ngân hàng và các nhà cung cấp dịch vụ tài chính vào năm 2022. Con số này là 12.500 vào năm trước đó. Năm 2022 ghi nhận được gia tăng trong các đơn khiếu nại lần thứ tư liên tiếp. Theo giới chức và chủ ngân hàng, các khiếu nại bao gồm thời gian xử lý việc đóng tài khoản lâu, các thay đổi đối với những điều khoản, điều kiện, cũng như các chi nhánh sụt giảm. Các số liệu sẽ được công bố trong một báo cáo thường niên vào tháng 5 sắp tới. Chan Chae-yu, một quan chức của BaFin, nói trong một phỏng vấn rằng không thể có chuyện các tổ chức tài chính hoạt động tốt vì họ đối xử không tốt với khách hàng. Deutsche Kreditkasse, Ủy ban Ngân hàng Đức, cho biết các ngân hàng của quốc gia châu Âu cực kỳ ổn định và mạnh mẽ, và niềm tin dành cho lĩnh vực này không bị tác động bởi các bất ổn từ sau nhiều vụ sụp đổ ngân hàng ở Mỹ và Thụy Sĩ. Tuy nhiên, một cuộc khảo sát của YouGov năm ngoái cho thấy mức độ tin tưởng vào lĩnh vực tài chính ở Đức thấp hơn mức trung bình của toàn cầu, thậm chí theo sau cả Canada, Úc và các thị trường lớn ở châu Á. Theo Reuters, đây là yếu tố cần thiết để thúc đẩy sự ổn định tài chính và thu hút vốn nhằm tăng trưởng kinh tế. Ủy ban Ngân hàng Đức cho biết, như trong bất kỳ ngành cung cấp dịch vụ nào, có những trường hợp khác biệt về quan điểm giữa khách hàng và ngân hàng. Tổ chức đồng thời chỉ ra số liệu của chính họ cho thấy số khiếu nại của người tiêu dùng đã giảm vào năm ngoái, trái ngược với dữ liệu của BaFin. Theo báo cáo của các nhà nghiên cứu từ Ngân hàng Thế giới, gần 80% các khoản cho vay được thực hiện từ năm 2016 đến năm 2021, chủ yếu dành cho các nước có thu nhập trung bình, gồm có Argentina, Mông Cổ và Pakistan. Carmen Reinhardt, một trong những tác giả của bài nghiên cứu cho biết, Trung Quốc muốn giải cứu cho các ngân hàng nên mới giải ngân vào các khoản vay hỗ trợ đầy rủi ro. Báo cáo cho thấy vào năm 2010, trong danh mục các khoản cho vay nước ngoài của Trung Quốc, khoản nợ của các quốc gia gặp khó khăn về tài chính chỉ chiếm tỷ trọng dưới 5%. Tuy nhiên, đến năm 2022, khoản nợ của các quốc gia này chiếm tỷ trọng đến 60%. Theo đó, Argentina vay nhiều nhất với số tiền gần 112 tỷ đô la. Tiếp theo là Pakistan 48,5 tỷ đô la và Ai Cập 15,6 tỷ đô la. Báo cáo cho biết các khoản vay đối với những quốc gia thu nhập trung bình đang gây rủi ro đối với bảng cân đối kế toán của các ngân hàng Trung Quốc. Trong khi đó, các nước thu nhập thấp có cơ hội được gia hạn nợ và kéo dài thời gian đáo hạn. Sau một thời gian bị chỉ trích vì trì hoãn giải quyết, Trung Quốc đang đàm phán tái cơ cấu nợ với các quốc gia Zambia, Ghana và Sri Lanka. Đồng thời, Bắc Kinh cũng kêu gọi Ngân hàng Thế giới và Quỹ tiền tệ quốc tế có giải pháp giảm nợ cho những quốc gia đang gặp khó khăn. Theo đài CCTV, Trung Quốc đã thử thành công hệ thống nâng điện siêu dẫn nhiệt độ cao đầu tiên tại thành phố Trường Xuân, đánh dấu một bước đột phá công nghệ của nước này. Sau khi vượt qua khu vực tăng tốc dài 68 m, chiếc xe thử nghiệm đã đạt tốc độ 50 km/h và bước vào giai đoạn nâng điện.
Hoạt động đã thí nghiệm các công nghệ cốt lõi bao gồm nam châm siêu dẫn, lực kéo đồng bộ tuyến tính, cung cấp năng lượng cảm ứng và làm lạnh ở nhiệt độ thấp, tạo nền tảng vững chắc cho việc thúc đẩy ứng dụng kỹ thuật của hệ thống vận tải đệm từ siêu dẫn. Thí nghiệm đã chứng minh bước đột phá trong công nghệ chúng tôi, đặt nền móng cho quá trình nghiên cứu trong tương lai. Yu Quyên-song, giám đốc viện nghiên cứu Matlab Trung Quốc cho biết, hệ thống này phù hợp với các tình huống ứng dụng đường ống cao tốc, tốc độ cực cao và chân không thấp. Stormy Daniels, ngôi sao phim người lớn được chú ý trong việc truy tố cựu tổng thống Mỹ Donald Trump, mới đây cho biết bà sẽ cho lời khai nếu được yêu cầu ra tòa làm chứng. Trả lời phỏng vấn đài Fox, bà Daniels khẳng định, tôi không có gì phải che giấu, tôi là người duy nhất đã nói sự thật. Theo bà Daniels, việc làm chứng sẽ giúp hợp pháp hóa câu chuyện của tôi và khẳng định tôi là người như thế nào. Cuộc điều tra của văn phòng công tố viên quận Manhattan đã dẫn tới ông Trump hôm 4 tháng 4 bị truy tố 34 trọng tội về làm sai lệch hồ sơ kinh doanh. Theo cáo trạng, ông Trump làm như vậy để dàn xếp các khoản tiền chi trả cho hai người phụ nữ, nhằm đổi lấy sự im lặng của họ về các cáo buộc ngoại tình khi ông Trump đang tranh cử vào Nhà Trắng năm 2016. Các công tố viên cho rằng các khoản thanh toán cho bà Daniels và cựu người mẫu Playboy Karen McDougal chính là một nỗ lực của ông Trump nhằm che giấu hành vi vi phạm luật bầu cử, cụ thể là nỗ lực ém nhẹm các thông tin bất lợi trên đường đua vào Nhà Trắng. Thẩm phán New York Juan Merchan cho ông Trump tại ngoại, không yêu cầu nộp tiền bảo lãnh và không yêu cầu bên nào giữ im lặng. Phiên điều trần tiếp theo dự kiến diễn ra ngày 4 tháng 12 và quá trình xét xử có thể bắt đầu vào tháng 1 năm 2024, gần thời điểm vòng bầu cử tổng thống sơ bộ bắt đầu. Ông Trump trong nhiều năm đã chỉ trích các cơ quan thực thi pháp luật cấp bang và liên bang đang nhắm mục tiêu vào ông vì lý do chính trị. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.